Mời quý vị và các bạn cùng nghe đọc tập truyện Khi trái đất lên tiếng. Tập 3. Kẻ phá hoại bức tường. Bỗng thầy cất cao giọng: Ngọc ơi, cái bức tường trắng ở biển bị chúng phá hết rồi còn đâu. Giờ bắt cái đứa cầm đầu phá bức tường ấy về đây xử lý. Giọng thầy đầy giận dữ. Bắt cái đứa chủ mưu vào công đi. Cả sân im phăng phắc, tiếng côn trùng dường như cũng nhỏ lại. Ngọc lập tức nhắm mắt kiểm tra. Khuôn mặt anh thay đổi liên tục, như đang quan sát một tầng không gian khác. Vài giây sau, anh mở mắt ra, giọng đầy hoang mang: Dạ, thầy kiểm tra giúp con xem con có bị ảo không ạ? Con thấy bức tường vẫn còn thầy ạ. Đang có một lớp màng che vào đấy để đánh lừa mình. Thầy lập tức đáp lại: Thế thì chết rồi, bọn chúng đánh lừa con đấy. Thầy soi sáng hẳn vào con xem có nhìn thấy gì không. Ngọc đứng lặng vài giây, gương mặt tái đi. Dạ vâng, dạ đúng là không còn bức tường nữa rồi thầy ạ. Một cơn gió mạnh bất ngờ lướt qua khoảng sân, những tán lá rung lên xào xạc. Thầy nhìn thẳng về hướng biển đông, giọng nghiêm lại: Bắt bất kỳ đứa nào phá cái bức tường ấy vào công đi. Ngọc hít sâu một hơi. Dạ vâng, thầy đè tay vào đầu giúp con. Giờ con chẳng nhìn thấy gì nữa. Khoảnh khắc ấy, tất cả những người đứng quanh đều im lặng tuyệt đối, không ai dám thở mạnh. Thầy nói chậm rãi: Thầy đè tay vào đầu con cho nó bay hết cái xấu ra. Đặt vào đan điền con một bông sen đấy. Ngọc khẽ gật đầu: Dạ, được rồi ạ. Ở chiều không gian khác, mọi người đều nhìn thấy quanh đầu và thân thể Ngọc đang được bao phủ bởi một quầng sáng trắng. Giọng thầy dứt khoát: Bắt nó vào công luôn đi. Ngọc khẽ cúi đầu: Dạ, vào rồi ạ. Thầy hỏi ngay: Mày là người gốc Ích à? Ngay lúc đó, Ngọc nhìn thấy vô số pháp thân của thực thể này đang phân tán khắp trái đất. Bà ấy tồn tại hàng ngàn pháp thân khác nhau, chạy khắp các thế giới và ở nhiều chiều không gian. Các pháp thân của bà ta vận hành trong một mạng lưới khổng lồ, âm thầm thao túng và gây ảnh hưởng đến con người, muôn loài, thậm chí cả thiên linh vũ trụ. Kẻ này hẳn đã tu luyện đến cảnh giới rất cao mới có thể tạo ra nhiều pháp thân như vậy. Ngọc lập tức báo lại: Dạ, nó chưa hội tụ hết đâu thầy. Thầy gằn giọng: Vậy xóa sạch mã nguồn sinh ra nó đi. Nó hội tụ chưa? Ngọc hiểu thầy đang nói tới điều gì. Mã nguồn mà thầy nhắc đến giống như phần lõi tạo nên sự tồn tại của một sinh thể, tương tự như trong thế giới công nghệ, nơi toàn bộ hệ thống được vận hành bằng những dòng lệnh gốc đầu tiên. Chỉ cần phần lõi ấy bị xóa, toàn bộ mạng lưới phía sau cũng sẽ sụp đổ. Nó cũng giống ADN của sự sống. Khi cấu trúc nền tảng không còn tồn tại, mọi thứ được tạo ra từ đó sẽ dần tan rã, không còn khả năng phục hồi. Ngọc nhắm mắt vài giây rồi đáp: Dạ, hội tụ rồi ạ. Thầy hỏi tiếp: Mày đã là cao nhất chưa? Ngọc chững lại một vài giây rồi lắc đầu: Thế mà nó vẫn chưa phải là kẻ cao nhất thầy ạ. Ánh mắt thầy lập tức thay đổi, sắc lạnh, quyết liệt: Bọc bông sen yêu thương vào trái tim nó, cho nó tan luôn vậy. Bông sen ấy là một pháp khí đặc biệt mà thầy mang về từ những thế giới rất xa ngoài vũ trụ, cách trái đất hàng tỷ năm ánh sáng. Trong bông sen chứa một nguồn năng lượng kỳ lạ, năng lượng của sự sống, sự hồi sinh và lòng yêu thương thuần khiết. Khi thầy đặt bông sen vào trái tim một kẻ đã chìm sâu trong tội ác, nguồn năng lượng yêu thương thuần khiết ấy sẽ khiến hắn không thể chịu đựng nổi. Nó đau đớn, quằn quại như bị chính bóng tối bên trong mình thiêu đốt,
rồi dần tan rã và biến mất khỏi vũ trụ. Nhưng với những người vẫn còn sót lại chút thiện lương hay vẫn còn khả năng thức tỉnh, bông sen lại không hủy diệt họ. Ngược lại, nó chữa lành. Nó đánh thức phần ánh sáng đã bị chôn vùi từ rất lâu trong tâm hồn họ, giúp họ tìm lại điều tốt đẹp đã mất và quay trở về con đường đúng đắn, trở về nơi khởi đầu của chính mình. Thầy tiếp tục: Gấp thời gian và không gian lại, bắt đứa cao nhất xuống đây, xóa sạch toàn bộ mã nguồn của nó luôn đi. Khoảng sân chìm trong sự im lặng ghê người. Xa xa vẫn là tiếng gió sủa liên hồi, tiếng gió, tiếng lá cây xào xạc. Nhưng những người đứng ở đó đều cảm thấy như cả không gian đang bị kéo căng. Ngọc đột nhiên mở mắt thật lớn, gương mặt biến sắc. Dạ vâng, bà này ở trên cùng ấy ạ. Bà ấy chính là chỉ huy tất cả. Thầy lập tức nói: Bắt con mụ đó xuống đây, bóp cổ lôi nó xuống đây luôn. Thầy cho hội tụ hết đi ạ. Bà ấy cũng rất nhiều pháp thân. Xóa sạch mã nguồn nó, cho hội tụ lại, bắt nó vào công đi. Vài giây sau: Dạ, vào đây rồi ạ. Không khí đặc quánh lại. Thầy nhìn thẳng vào khoảng không trước mặt. Mày gốc X à? Đúng thế. Mày ở rất xa ngoài trái đất à? Đúng thế. Thầy nhìn thẳng vào thực thể đang vào Ngọc. Ánh mắt ông lạnh và sắc đến nghẹt thở. Tại sao mày lại chỉ huy đám tay sai đó phá bức tường của ta? Ngọc khựng lại vài giây rồi cất giọng: Bà ta nói trái đất này là của con cháu bà ấy, muốn làm gì cũng phải được bà ấy cho phép. Và bất kỳ ai muốn động đến con cháu của bà ấy sẽ không để yên. Thầy bật cười lớn, nhưng tiếng cười ấy không hề mang chút vui vẻ nào, mà lạnh đến rợn người. Trái đất này là của mày à? Ngọc cúi đầu: Dạ, bà ta nói đúng như vậy ạ. Thầy bước tới thêm một bước: Mày tạo ra nó sao? Dạ, bà ta không nhận mình là người tạo ra trái đất, nhưng bà ta tự nhận mình là chủ của nơi này thầy ạ. Gương mặt thầy lập tức sa sầm lại. Ai cho phép mày cái quyền đó? Ai cho phép mày tự xưng là chủ? Ngọc lắc đầu nhẹ: Bà ấy đang run lên thầy ạ. Bà ta còn chìa bông sen của thầy ra và nói đó là biểu tượng của bà ấy. Thầy nghiến giọng: Mày lấn lướt đến mức đó sao? Mày dám nhập nhằng mọi thứ như vậy à? Mày không biết nhục sao? Con mụ kia! Không khí ngoài sân bỗng đặc quánh lại trong im lặng. Trong quá khứ rất xa, khi các cõi giới còn đang trong thời kỳ hình thành, thầy từng ban tặng cho những người đứng đầu mỗi thế giới một bông sen bất tử cùng viên ngọc đặt sau gáy. Đó là nguồn năng lượng giúp họ trường tồn, phát triển và giữ cho thế giới của mình đi đúng quỹ đạo. Bông sen ấy không chỉ là sức mạnh, nó còn là biểu tượng của sự sống, của trí tuệ và trách nhiệm. Nhưng theo thời gian, có những thế giới đã thay đổi. Họ đi sai đường, họ bắt đầu lạm dụng quyền năng được ban cho, không còn lao động sáng tạo, không còn tự nuôi dưỡng thế giới của mình. Họ dần trở nên lệ thuộc vào việc cướp đoạt năng lượng từ nơi khác để tồn tại. Và rồi họ phát hiện ra trái đất, một hành tinh đặc biệt đến mức kỳ diệu. Nơi đó có nguồn năng lượng sống dồi dào mà không thế giới nào trong vũ trụ có được. Từ đại dương sâu thẳm, bầu trời rộng lớn cho đến mặt đất màu mỡ, vô số sinh vật đều có thể tồn tại và phát triển. Loài biết bay, loài sống dưới nước, loài bò trên mặt đất, nhiều đến mức không ai có thể thống kê hết. Giữa vũ trụ bao la, trái đất giống như một vùng đất sống vô cùng quý hiếm mà vô số thực thể bên ngoài khao khát. Chính vì vậy, ngày càng có nhiều thế giới muốn xâm nhập vào nơi này. Có kẻ tìm cách đánh cắp năng lượng, có kẻ muốn độc chiếm, có kẻ còn muốn đầu thai vào trái đất để tồn tại dưới hình dạng con người. Và từ đó,
cuộc tranh giành âm thầm bắt đầu diễn ra suốt hàng ngàn năm. Ông chỉ thẳng về phía trước, giọng vang lên như sấm dội. Tao hỏi lần cuối, ai cho phép mày phá bức tường đó? Mày tưởng mày là chủ của trái đất này sao? Ngọc rung giọng. Mỗi khi một tác nhân xuất hiện trong cơ thể anh, thân sắc và trạng thái của anh cũng lập tức thay đổi theo nó. Bà ta nói bất kỳ ai làm hại con cháu của bà hay muốn tác động đến trái đất mà chưa được bà cho phép, bà ta sẽ phá hết. Thầy nhìn thẳng vào Ngọc, ánh mắt ông lạnh hẳn đi. Mày có biết vì sao người ta trừng phạt con cháu mày không? Ngọc cau mày im lặng. Thầy gầm từng tiếng. Có biết vì sao chúng mày bị trừng phạt không? Giọng Ngọc khàn đặc, méo đi như phát ra từ một nơi rất sâu và tối. Vì ông tham vọng muốn làm bá chủ. Thầy bật cười nhạt. Chính chúng mày mới là lũ muốn làm điều đó, còn chúng tao thì không. Mày cố tình không hiểu điều đó, hay mày không dám hiểu? Gió ngoài sân thổi mạnh hơn. Giọng thầy vang lên đầy phẫn nộ. Tội ác chúng mày gây ra cho đất nước tao suốt hàng ngàn năm lịch sử, mày cãi thế nào được hả? Thầy nhìn thẳng về phía trước, giọng ông trầm xuống, nhưng từng lời phát ra như đá tảng nện xuống mặt đất. Những năm chiến tranh, đất nước tao đứng giữa lúc hiểm nguy nhất, chỉ cần gục xuống một lần nữa thôi là có thể mất nước. Ông nghiến chặt hàm răng. Vậy mà chúng mày bán đứng đất nước tao cho kẻ khác. Giọng thầy càng lúc càng dữ dội. Đến năm 1979, khi đất nước tao kiệt quệ, viện trợ không còn, người dân còn chưa kịp hồi phục sau chiến tranh, thì chúng mày lại đem quân sang xâm lược. Ông nhìn thẳng vào Ngọc, ánh mắt rực lên như lửa cháy giữa màn đêm. Mày nói con cháu mày tốt lắm hả? Đạo đức lắm hả? Đối xử với đất nước tao như vậy, mày mở miệng ra mà không thấy nhục à? Ngọc cúi gằm mặt, toàn thân anh run lên từng đợt như đang phải chống chọi với một thứ áp lực vô hình siết chặt lấy mình. Hai bàn tay bấu cứng vào nhau đến trắng bệch. Bà ta bảo thầy đang ôm tham vọng quá lớn nên không còn hiểu đạo lý nữa ạ. Nghe đến đó, mặt thầy lập tức biến sắc. Không khí quanh khoảng sân như bị đè nặng xuống. Rồi ông quát lớn. Cái dân tộc của mày lúc nào cũng thế à, con mộn kia? Tiếng quát vang dội khiến ai cũng giật mình. Thầy chỉ thẳng vào Ngọc. Tao giảm ánh sáng xuống để cho mày nhìn thấy tao. Vậy mà mày vẫn không biết mình đang đứng trước ai à? Ông nghiến giọng. Mở to mắt ra mà nhìn tao đây này. Toàn thân Ngọc run bắn lên rồi cúi gập người xuống. Dạ, bà ta nhận ra thầy rồi ạ. Thầy bật cười lạnh. Gì cơ? Mày nói lại câu vừa rồi tao nghe xin à. Tao điếc, tao không nghe rõ. Ngọc vẫn cúi gập người. Dạ, bà ta sợ rồi, không dám nói gì nữa ạ. Giọng thầy vang như sấm. Cái gì? Mày sợ cái gì hả? Ông quát lớn. Mày làm chủ trái đất này thật à? Hả? Ngọc run giọng. Dạ, bà ta cúi đầu rồi à, không dám nói nữa. Giọng thầy lúc này nặng như búa giáng. Đi ăn cắp, ăn trộm, ăn cướp của người ta, rồi nhận là của mình như đúng rồi. Nén cơn giận, thầy hạ giọng xuống, rồi trở nên sắc lạnh. Tao hỏi thật nhé, chúng mày có được thiết kế đến trái đất này không? Ngọc chần chừ một vài giây và đáp rất khẽ. Dạ, bà ta bảo không ạ. Thầy bật cười. Không à? Thế mà mày dám nhận mày là chúa của trái đất này sao? Ngoài sân, gió bất ngờ nổi lên mạnh hơn. Ngọc lắp bắp. Bà ta nói vì không có thầy nên bà ta buộc phải thay thầy ạ. Thầy quắt mắt, quát lớn, lớn đến mức cả khoảng sân như rung lên. Cái gì? Không có tao à?
Thế tao đang đứng trước mặt mày đây là cái gì hả con kia? Ngọc gần như không còn đứng vững. Bà ta nói bà ta đã đi tìm thầy suốt bao nhiêu năm nay. Thầy cười lạnh, ánh mắt đầy khinh miệt. Mày tìm tao để làm gì? Tao cần mày tìm à? Ánh mắt ông bừng lên đầy uy lực. Ngụy biện đến mức đó mà mày không biết xấu hổ à? Chúng mày quen cái thói đó rồi phải không? Ngọc vẫn cúi gằm. Dạ, bà ta không dám trả lời. Khoảng sân chìm vào im lặng. Rồi giọng thầy bất ngờ vang lên, dữ dội như tiếng sấm xé ngang khoảng không. Ai cho phép mày phá bức tường đó, hả? Ngọc khẽ run người, giọng lắp bắp. Dạ, bà ta nói bà ta không dám nữa đâu ạ. Không khí như đông cứng lại. Thầy nhìn thẳng vào Ngọc, giọng trầm xuống, nhưng mỗi lời đều nặng như búa giáng. Con cháu chúng mày phá hoại chúng tao, phá khắp cả thiên linh vũ trụ, phá cả trái đất này. Rồi bây giờ chỉ nói một câu không dám nữa là sao? Ông dằn mạnh từng tiếng. Là coi như hò cả làng à? Ngọc vẫn không dám ngẩng lên. Giọng thầy càng lúc càng lạnh. Từ trước đến giờ không ai dám động đến, nên chúng mày quen thói dương dương tự đắc phải không? Nghĩ mình là lớn nhất, không ai bằng đâu nhỉ. Muốn làm gì thì làm, muốn cướp gì thì cướp. Nghĩ không ai xử được chúng mày đúng không, hả? Ngọc bất động. Một lúc sau mới lý nhí. Dạ, bà ấy không dám nói gì nữa ạ. Thầy bước lên một bước, ánh mắt nhìn xoáy vào Ngọc, nghiêm lạnh. Mang toàn bộ những thứ chúng mày ăn cắp lừa đảo từ khắp thiên linh vũ trụ về đây cho tao. Thiếu bất cứ thứ gì ta chặt tay mày, nghe rõ chưa? Ngọc nói ngay, nhưng vẫn trong tư thế cúi gằm. Dạ vâng, bà ấy bảo làm ngay ạ. Thầy lập tức quát. Cả bông sen bất tử nữa, lấy ra đây. Ngọc ngẩng người lên, xong quay mặt đi, giọng nhỏ lại. Bà ấy nói bông sen bất tử đó bà ấy không ăn cắp ạ. Giọng thầy lạnh băng. Tao cho mày đúng không? Ngọc khẽ gật. Dạ, bà ấy nói đúng ạ. Thầy nói, giọng nặng và sắc, đầy giận dữ. Nhưng mày không còn xứng đáng để giữ nó nữa, không đủ tư cách dùng bông sen đó. Trước mặt tao, mày cùng lấp liếm hết chuyện này đến chuyện khác. Lúc thì nhận là của chúng mày, lúc lại chối không phải. Cái kiểu đổi trắng thay đen ngay tại chỗ như thế không thể chấp nhận được. Không khí im phăng phắc. Rồi thầy quát. Có trả lại không? Hay để tao biến nó thành thứ cực độc cho mày chết luôn, hả? Ngọc vội run giọng. Dạ, bà ấy bảo đã trả lại thầy rồi. Thầy lập tức hỏi tiếp. Rồi viên ngọc sao gáy đâu? Dạ, bà ấy cũng đưa lại rồi ạ. Ánh mắt thầy vẫn không rời khỏi Ngọc. Còn nữa, mày biết tao biết hết mà, đúng không? Ngọc cúi gằm. Dạ, bà ấy biết ạ. Bà ấy đang đưa hết ra đây rồi. Giọng thầy lạnh như thép. Thiếu bất cứ thứ gì, ta chặt cả tay lẫn chân mày. Dạ rồi ạ. Một khoảng im lặng nặng nề phủ xuống khoảng sân. Rồi thầy nhìn thẳng vào Ngọc, dằn từng tiếng. Tao hỏi mày lần nữa, mày và con cháu mày gây ra từng ấy tội ác với thiên linh vũ trụ và cả trái đất này, vậy ai gánh cái tội đó, hử? Ngọc đứng im. Bà ấy không dám đáp ạ. Thầy quát lớn. Rồi giờ chỉ im lặng là xong à? Là hò cả làng à? Ngọc cúi đầu xuống thấp hơn. Dạ, bà ấy không dám nói gì nữa ạ. Giọng thầy bừng lên đầy phẫn nộ. Trước mặt tao, chúng mày cũng tự nhận mình là chủ này chủ kia, còn dám đem con cháu ra đe dọa. Chúng mày phá nát hết rồi còn đâu. Ăn cắp cướp đoạt cho đến khi cạn sạch, rồi bỏ trái đất này hoang tàn như vườn không nhà trống, đúng không? Ngọc đứng cúi đầu giữa khoảng không im lặng nặng nề, rồi khẽ nói. Bà ấy nói không dám nói gì nữa thầy ạ.
Ánh mắt thầy lạnh đến đáng sợ. Ông cất giọng trầm thấp, nhưng từng lời vang lên như mệnh lệnh không thể cưỡng lại. Xóa sạch thế giới của nó đi. Đem mã nguồn sáng tạo của nó dí thẳng vào mặt nó, cho nó tự nhìn thấy. Ông dằn từng tiếng. Xóa sạch luôn. Nó không còn xứng đáng để tồn tại nữa. Ông khép chặt ánh mắt, Bọc bông sen vào trái tim nó, rồi đút thẳng nó vào bụng thầy cho nhanh. Ngọc tiếp lời. Ngoài bà này, thầy xử luôn cả con cháu của bà ấy trên trái đất nữa ạ. Thầy không chần chừ. Đưa bông sen ra, hút ngược hết bụng chúng lại. Đưa tất cả vào hồ lô. Giọng ông vang lên lạnh như thép. Thế giới nào tham gia vào việc này, quét sạch hết. Ngọc lấy lại thần sắc ban đầu. Dạ được rồi thầy. Bầu không khí vẫn căng thẳng như trước cơn bão lớn. Thầy chậm rãi nói. Thầy đã gửi thông điệp đến các thế giới, yêu cầu họ mang bức tường năng lượng cực mạnh đến đây. Ông nhấn mạnh. Bức tường rất cao và cũng rất sâu. Thầy bảo họ cắm bức tường đó kéo dài từ mũi Cà Mau cho đến tận Móng Cái để chắn sóng xung kích. Ngọc bỗng khựng lại, như vừa cảm nhận được điều gì đó. Dạ, nhưng thầy ơi, con thấy vẫn còn một thế lực đang ngăn cản các vị ấy. Ánh mắt thầy lập tức sắc lại. Ông nói gọn, lạnh và dứt khoát. Bắt công chúa của thế lực đó về đây. Hết tập 3.